Xin chào các bạn đã quay lại video tiếp theo của mình. Hôm nay mình hướng dẫn tạo kết nối HMI Roadphase với PLC Mitsubishi thông qua cổng Ethernet. Đây là con PLC Q03 UDV CPU, nó tích hợp sẵn cổng Ethernet và một cổng USB mini. Đây là màn hình HMI Roadphase. Cái model là GB-4301TW. Đây là màn hình 5.7 inch. Nó tích hợp một cổng Ethernet, một cổng USB mini, một cổng USB, một cổng COM 1, một cổng COM 2. Tiếp theo các bạn cắm cáp Ethernet từ CPU của PLC đến màn hình HMI. Tiếp theo mình sẽ cắm cáp USB vào PLC. Tiếp theo các bạn tạo chương trình PLC. Đầu tiên các bạn mở phần mềm GXWorks 2. Click New. Series các bạn chọn là QCPU. File các bạn chọn là Q03 UDV. Chọn Symbol Project. Chọn Ladder. Click OK. Tiếp theo các bạn click vào Parameter. Chọn PLC Parameter. Các bạn click vào Built-in Ethernet Port Setting. IP address các bạn nhập địa chỉ IP của PLC. Ở đây mình chọn là 192.168.0.10. Tiếp theo các bạn click vào Open Setting. Mình chọn giao thức kết nối là UDP. Open System các bạn chọn là Mail Server Connection. Click End. Các bạn click Yes. Tiếp theo mình viết một đoạn chương trình Start Top ngõ ra Y0.
Sau khi các bạn viết chương trình xong, các bạn click Compile, chọn Review On. Các bạn mở Device Manager. Khi các bạn cắm cáp USB vào, cái cổng USB nhận được cái driver là Mitsubishi. Các bạn click vào Connection 1, click vào Serial USB. Mình chọn Download qua cổng USB. Tiếp theo các bạn click Online, chọn Write to PLC, chọn Parameter cộng RAM, click Execute, click Yes, chọn Yes to On. Click Yes. Tiếp theo các bạn mở phần mềm lập trình HMI GBREX. Các bạn chọn New, click OK. Series các bạn chọn là GB4000. Các bạn chọn GB-43. Chọn model màn hình là GB-4301 TVK. Click Next. Ở mục Manufacturer, các bạn chọn Mitsubishi Electric Series. Các bạn chọn V Series VNU Cebu Ethernet. Các bạn chọn port là Ethernet UDP. Click Communication Setting. Các bạn click vào Device PLC. Các bạn click vào để điền cái địa chỉ IP của PLC. Click vào Setting, nhập địa chỉ của PLC. .192.168.0.10. Tiếp theo các bạn chuyển qua cái tab Rin. Các bạn click vào cái Rin số 1. Ở đây mình sẽ tạo một cái nút nhấn Start Stop và một cái ngõ ra icon cho cái đèn.
Tiếp theo các bạn chọn Project, chọn Save As. Tiếp theo các bạn cắm cáp USB vào màn hình. Các bạn mở Device Manager. Có nhận được cái driver của màn hình GB series USB. Các bạn click vào Transfer Project, chọn Transfer Setting, chọn USB, click OK. Tiếp tục các bạn click vào Send Project. Click Yes. Ok, như vậy là các bạn đã kết nối thành công màn hình Rofay với BLC. Các bạn click vào Start Monitoring. Trên màn hình HMI các bạn click vào nút Start. Cái ngõ ra icon nó on và cái đèn nó sáng. Các bạn click Stop. Ngõ ra icon nó off, cái đèn nó tắt. Ok, video hướng dẫn kết nối HMI Rofay đến BLC của Mitsubishi của mình đến đây là kết thúc. Nếu các bạn thấy hay, nhớ nhấn like và subscribe kênh của mình nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.